Dạ được. Ok. Mong bên đây. Dạ. Alo. Có bị echo hơi nhỏ. Alo.
Kính chào quý khách hàng đang theo dõi webinar Bùng nổ sáng tạo cùng ToonBoom, hành trình từ ý tưởng đến màn ảnh. Chương trình sẽ được bắt đầu vào lúc 14 giờ. Rất vui khi được đồng hành cùng với anh chị trong chương trình này. Trong thời gian này, xin mời mọi người cùng xem qua một clip ngắn giới thiệu về phần mềm ToonBoom ạ.
Hello. Hello. Hello Nathan, mình Spa rồi. Dạ. Đúng rồi. Hello. Dạ vâng, kính thưa quý anh chị, thay mặt ban tổ chức, em Dung trân trọng chào mừng toàn thể quý anh chị đã có mặt trong buổi webinar ngày hôm nay. VietCAD hân hạnh tổ chức buổi webinar với chủ đề Bùng nổ sáng tạo cùng ToonBoom hành trình từ ý tưởng đến màn ảnh. Buổi hội thảo được tổ chức nhằm mang đến cho họa sĩ biến ý tưởng thành những thước phim sống động, khám phá công cụ giúp tối ưu hóa hành trình sáng tạo từ bản vẽ phác thảo đến sản phẩm hoàn thiện từ phần mềm ToonBoom. Và ngay sau đây thì em Dung xin giới thiệu đôi nét về VietCAD ạ. Và VietCAD được thành lập vào năm 1999 và là đối tác của hãng phần mềm ToonBoom tại Việt Nam, cung cấp các giải pháp phần mềm toàn diện cho thiết kế hoạt hình 2D và quản lý quy trình sản xuất và cộng tác hiệu quả trong ngành công nghiệp sáng tạo, và cũng như là cung cấp các dịch vụ như là hỗ trợ kỹ thuật, đào tạo và hướng dẫn sử dụng sản phẩm phần mềm theo chính sách của hãng ToonBoom. Và mọi thông tin chi tiết liên hệ về phần mềm ToonBoom thì anh chị có thể liên hệ về cái thông tin được trình chiếu trên màn hình ạ. Và tiếp tục, em Dung xin được giới thiệu sơ lược về nội dung của buổi webinar ngày hôm nay, cập nhật tính năng mới nổi bật của phần mềm ToonBoom Harmony 24 và ToonBoom Storyboard 24, demo cảnh phim hoạt hình ToonBoom Harmony và trao đổi trực tiếp cùng diễn giả và khách mời. Và vào cuối chương trình, ban tổ chức cũng chuẩn bị một trò chơi nhỏ với phần quà vô cùng là hấp dẫn. Vì thế, anh chị hãy cùng chúng tôi tham gia đến cuối chương trình ạ. Và tham dự buổi hội thảo chiều ngày hôm nay thì hai diễn giả cùng đồng hành của chúng ta là anh Rasan Gorwindi, Technical Software của hãng ToonBoom, và chị Tô Hoàng Ngọc Linh, 2D Animation Artist. Và trong quá trình diễn ra buổi hội thảo, nếu quý anh chị có bất cứ thắc mắc hay câu hỏi nào, anh chị có thể gửi về cho ban tổ chức qua phần chat box hoặc VA box. Và cảm ơn quý anh chị ạ. Và để giúp cho anh chị hiểu rõ hơn về nội dung mà Arasan trình bày thì em xin phép hướng dẫn một anh chị về
việc cài đặt dịch tự động trên nền tảng của Microsoft Teams. Thì đầu tiên anh chị hãy nhấp vào biểu tượng ba chấm nằm bên góc bên phải. Và tiếp theo là anh chị sẽ chọn Language and Speak, và anh chị chọn là Show Slide Caption, và anh chị sẽ chọn ngôn ngữ phù hợp với lại nội dung. Như anh Rasan sẽ là đến từ Ấn Độ thì anh chị sẽ chọn là English India. Và ngay sau đây em xin phép được mời anh Rasan sẽ đến với nội dung đầu tiên, cập nhật tính năng nổi bật với phần mềm ToonBoom Harmony 24 và ToonBoom Storyboard. Hello and welcome Rasan. Thank you coming for today. So we will appreciate your presence here. So now I would like to invite you to begin your presentation, Rasan. Hello, Rasan. Hello, Rasan. So now we would like to invite you to begin your presentation. Hello, Rasan. Do you hear with us? Và đang có một số trường hợp kỹ thuật nên các chị vui lòng đợi trong giây để mình kết nối với anh kỹ thuật chẳng hạn. Hello, Rasan. You here? Hello. Yeah. So now we would like to invite to you begin your presentation. Do you have issue? Hello? So now we don't hear you. Can you check your technical for the platform? Yeah, I think my Yes. setting was incorrect on Teams. Okay, now I can hear. Yeah. Yeah, we hear now. Okay, up to you. Okay. So, can we go ahead? Can I start? Yes, you can start. Okay, thank you. Thank you, Nangovi. So, hi everyone. I'm Prashant from ToonBoom, and today we are going to have a look at new features that were either improved or introduced with the newest version of ToonBoom Harmony, that is Harmony 24. So let me share my screen.
And okay, I think it is my screen visible. Yeah, I can see your presentation. Okay. So to start with, let's start with drawing tools. I am assuming everyone knows here, as I was, asked to perform the demonstration for only the new features. I'm assuming everyone knows the software, uh, at least at its fundamental. So let's start with drawing tools. The improvements that we have in drawing tools are pencil tool in ToonBoom Harmony now offers you to work with variable opacity, as you can see. So if I increase the size and if I use texture here, you will see the look of pencil stroke is now more organic and natural, right? It's not, it doesn't look mechanical anymore. And can even use the thinning here. And along with this, there's also symmetry guides that were introduced. So along with perspective guides that we already had up till version 22, where you could use guides ranging from normal ruler all the way up to 5-point perspective to create your multi-point perspective customized setup. You can also now use symmetry guides along with perspective guides. In this case, I'm just showing the symmetry guides. And you have dual axis symmetry where you combine horizontal and vertical symmetry in the guides, or you can use them individually. As of now, we are using vertical symmetry. So here, when I start drawing, you can see I am able to draw simultaneously on both sides here, right? Uh, and that's how you can clean up everything very quickly. And along with this, there's also a new option that has been added, which is called as Edit Pencil Lines Properties. And it will basically allow you to change everything about all the pencil lines that you have drawn in that scene, right? You can, so let me uh, change the texture here very quickly. You can see I can preview the change before applying it. I can even apply multiply to tips and whatnot. I can set thickness as absolute values and apply to drawings or apply to only the one drawing that I'm saying. So you can also change the colors of the opacity and colors of the preview basically, right? Uh, and you can go ahead and play with this whenever you try the newest version, and it's quite a handy feature. Everything was still possible in earlier versions except for the variable opacity and this edit pencil lines option, but you were still able to change everything about the pencil lines when you select the pencil lines with this arrow here, the vector arrow tool here, and change everything about it. But now it's very easier and convenient from this particular option that has been given here. Now, going forward, you can remove this. There's also something new that's been added with regard to deformers. And for that, I need to bring in uh, this template where that's a cutout character
once it loads. Yeah, so this is a cutout character, and along with all the deformers that we had, we also have shape aware deformer now, right? So what the shape aware deformer does is, if I select her scarf here, if I show you the scarf, only the scarf, you'll see it's a very complex shape. We have, and this is a single drawing with this Y kind of joint going on, and that drawing itself also has a hole in it, right? So in earlier versions where we only had free-form deformer. So let me go to node view and go to this scarf. Right now we are using the new deformer here. I'll apply a free-form deformer onto this scarf very quickly. Right. So let's say we are placing the points here. This is a free-form deformer, right? So when I deform the scarf using free-form deformer, you can see it's affecting the whole shape. It's not, it's not detecting the shape it's not recognizing the shape very properly, very efficiently, right? It's still disturbing the whole shape. Now to see the comparison, this is the new deformer, shape aware deformer, and you can see it behaves more appropriately with the complexity of that shape that we got here, right? It's detecting and recognizing the shape more properly. And I can even use this precision controls to, change the values precisely. Now, freeform deformer also allow you to work in multiple modes where this mode, this default mode is point mode. Then I can actually create chains like bone deformer, and I can also create a cage like envelope deformer, for example. Right. Now you can see I can use all the modes that we have for freeform deformer within a single deformation chain. You can see here we still are using the single deformation chain, and I can still go about it and use all the different modes of the same deformer simultaneously. So that's something that's been added as new and improved tool. Now moving forward, let me remove this. We also have introduced many drastic, most and drastic changes were introduced for 3D. So I load this. The scene I'm opening right now is a very complex scene, and it includes 2D character and a 3D character and 3D assets as well. So once it loads, I'll tell you more about it. Right. So let me play this scene quickly. Right, you can see this scene consists of this 3D character here. The fare gates that you see here are also 3D, and the background is 2D, and the character is 2D, and the crowd is 2D. So it's fairly complex scene there. You were able to use
3D assets in earlier versions of ToonBoom Storyboard Pro and Harmony, but you were not able to directly work with rigged characters in earlier versions, right? Now you can. You can see when I select a character here, which is rigged, which was rigged inside its original 3D program. By the way, it's taken from Blender. So this character is sourced from Blender. It still allows me to, access the rig, the bone structure of the character, as you can say, the armature of the character, and I can actually repose the character and also key the character. As you can see, I can actually, if I change the animation that we got from the 3D import, or I can actually choose to animate the 3D rigged character inside Harmony itself. I'm not talking about modeling and rigging 3D characters. You still need 3D programs to do that, but you can now import rigged 3D characters, and Harmony is able to process the deformation, the mesh deformation that comes with, a skin binding that we use in 3D characters, and while rigging them. Harmony is now able to recognize that, and you can actually you can override your animation that you had created in 3D, or you can totally animate your 3D character within Harmony itself. Right. So that's something that's a huge improvement in 3D. Another huge improvement is we now have Vulkan 3D rendering engine integrated in Harmony. Up till Harmony 22, Harmony's 3D display, real-time display, was already very, it was enhanced and made very efficient. But now, as we now have Vulkan 3D rendering engine integrated within Harmony itself, you basically will be able to work with much more complex 3D assets with very high poly counts within Harmony now, right? Without any problems. As long as that 3D asset works smoothly on your computer in your original 3D software, it will work equally smoothly and efficiently in Harmony, thanks to Vulkan 3D rendering engine, right? Now, another improvement that was made. So what I can do is I can hide this, and I cannot hide this one too. Okay. So up till last version, that is 22, you were able to draw on 3D surface. You were always able to draw on 3D surface in Harmony and Storyboard Pro, for that matter. But it was quite difficult to do so. You needed to select the surface, the layer that's been snapped on the 3D surface, and go to drawing view, and then do everything within drawing view, right? So you are not able to draw directly on 3D surface very efficiently, especially when the 3D surface was not facing the camera in a very right perpendicular way. Now, this functionality has been improved, and I can actually draw on 3D surface from any angle. As you can see, I can still draw here. And no matter what the angle is of that 3D surface, I can still draw, right? So that's another improvement. Now, let me open another scene here, where we will discuss what has been introduced with regard to compositing. Compositing features have been 3D compositing features have been enhanced a lot, enhanced and improved a lot.
Now, in this particular scene, it's again a very complex scene. It's more complex than the scene that we saw before. Wait, let me play this scene. And right now we are watching this scene in real time. It's not a render output. And you can see we have three characters here. One of them is the robot that we saw, which is taken from Blender. This character here that's walking across the frame, that's a cutout character. The character at the middle of the frame, this one is animated with traditional approach, frame by frame approach. The object that this character is playing with is again a 3D object that's been sourced from Maya. And this sphere gets, these are also sourced from Maya. And this background, I believe, is from Photoshop, right? So you can see the complexity of scene here. Now, this object here is using, it's from Blender, right? So it's using the Blender shaders, right? All the shaders that this object has applied, that has been those have been applied upon that object, that droid character, that robot character. All the shaders are Blender shaders, right? This particular object, as it has been sourced from Maya, it's using Maya's Arnold shaders, okay? And this gates, although they are taken from Maya, they are not using any inbuilt Maya shaders. In fact, we now have ToonBoom's native Toon shader that you can apply on a 3D object, right? And that's what we are using for this object. You can see it's much more complex than it looks, right? We have shaders applied on our different assets in the same scene. And the shaders are getting sourced from two different software, right? Two different 3D programs. And if I want to render this scene, I can still do it very easily, because what Harmony allows us to do is it actually, it will, right now Harmony is communicating with Maya's Arnold shader for this object and Blender shader for this object. In real time, Harmony communicated behind this, I mean, in the back end, in real time with both Blender and Maya to source the shader information. And it gave us a very nice rendered output in our scene here, right? That's the power you get with this newest version. You were already do that with Maya assets using, if I show you here, we have Blender render Maya batch. This node was already available up till Harmony 22. But with Harmony 24, you get to work with Blender shaders as well using render Blender batch out of the box, right? If you're good with coding and stuff, or you have a proper ToonBoom support, um, uh, you have opted for proper ToonBoom support, then you can use these nodes to customize the access that Harmony has with right now. Out of the box, Harmony can communicate with Maya shaders and Blender shaders. You need to have all the software on your computer, all the 3D software on your computer, if you are going for this workflow, right? Harmony still needs the software to be present on your computer to be able to communicate with the software, the shaders, the renderer and the shaders. But out of the box, Harmony will allow you to use Maya and Blender shaders, no matter how complex they are. But with
the help of ToonBoom support, or if you know a bit of a coding, you can customize these nodes to make Harmony communicate with other 3D software and their shaders as well. That's something that's for advanced users. Out of the box, I think it's sufficient enough for a typical pipeline that they are able to use Harmony with Maya shaders and Blender shaders without doing anything. Now, you are not limited to only being able to render the 3D assets. You can still apply various effects using Harmony's compositing onto your 3D assets, 3D renders basically. So for example, let me enhance this scene, and I will quickly enable all the effects here. And that's this is the before and this is the after. And now you can see we have applied glow and blur effects on this object here. And here, what I can do is I can actually play with 3D graph. When I select this robot here, and Blender has a very nice functionality, which is line control key, which I can access from within ToonBoom Harmony itself. And what I can do here is I can go to its line control key property, and I can change this to increase the width of outline for this character here, for this Blender asset. So it might, I think I have increased it too much. So let's see what happens now. Might take a few minutes, 1 minute. Yeah. I think I might need to reset up my Blender here. But yeah, it will affect the outline and stuff like that. And now let me also show you the toon shader that we are using with the sphere gates that were taken from Maya. So if I go here, there's this toon shader that we are using, and I can use toon shader to increase the line width. Just notice what happens to the sphere gates. When I do that, you can see I I could increase the line width here. I can change the color of those lines if I wanted very easily, right? I can even play with, let me go back to our original line width, and I can actually play with shading posterized levels properties here to get a more graphical look or a more realistic look for my 3D asset here, right? So I can play with this however I want until I'm happy. Yeah, so that's the new functionality, new node, an effect node that has been added. Now, what also has been drastically improved is how we go about various nodes in node view, right? You can you might have noticed this character is still not having effects applied on him. That's because
the effect node, the effect group within this character group has been deactivated. And if I want to, access that effect group, it's very you can see the build is very clunky. It's very difficult for me to access the effect, to find the effect group to start with, right? And for that reason, and I also needed to go inside the actual group here, character group, to find the effect group, right? So any node that you use while building the rig or compositing the scene, or any group that you create out of various node networks, uh, if you want to access them, you had to go inside your build, the group of the character or a prop, and you had to access them manually, right? A node by node. That's not the case now. What we have now with this newest version is something called as port naming and filtering. So with this newest version, you will uh, have you will how you will improve the pipeline is whenever you build something, you will declare port names for your various nodes. So for example, you can see the comp setup group here that nests all the compositing nodes for this character. We have declared a port name for this group. When I right click on any node or any group, I can access the port name functionality, and I can add named output, and I have given this name to that output. And now this port can be accessed from outside the group. As long as I have a singular cable connection, I don't need various cable connections now. I can use a single cable connection to communicate with that group, that port name, right? And here I have connected that with that port name. You can see when I right click on this node here, composite node, go to port names, I can add filter to imports, and from there I can select the names of whatever ports I want to connect to. And then I can, apply these modes on those ports. And you can see now we have all the effects on that character, right? Another, so there are many possibilities with this single, with just this single functionality, right? It's very well explained in documentation, the documentation that are freely available on internet. I will show you where to find them at the end of our session. And but we have like you can use this functionality for multiple possibilities, right? So one of them is, let's say I want to color correct the bag of this character. I already have a color correction node uh, that was saved as a template, color curve, that I can bring in here. What I can do now is I can connect this node here. Right now, nothing has been connected to this node, right? And let me keep this snapshot also. And I can now connect this cable to this node, right? Right now, it will affect the whole character because we are not connecting to any, you know, ports, selective ports. We are connecting the whole character to this node. That's why it's affecting the whole character. But now what I can do is I want to connect this color code nodes only to the elements of this bag, right? And this elements of this bag are bag is basically not a single object. It's made out of various multiple elements, basically various layers. You can see bag detail, back pocket, and all the parts of that bag are having port names. As you can see, I can access
those port names from here. I can connect this color code node to those ports from here. Add filter, add filter to import. So I have back comp, and I also have one more back straps, right? And now, as you can see, it is only affecting the bag now. It's not affecting the character anymore. What I can do is I can switch to matte mode, and that's it. You can see, if I wanted to do this in earlier versions, I would have needed to, take this node, color core node, inside the group, and uh, select all the node that are basically bag nodes, connect a composite to all those nodes, and then connect this node to that composite. That whole process is eliminated now, right? You can see how quick it is, and it's not the process was prone to errors because I needed to, as a compositing artist, I had to go inside the rig group. That's not very good thing to be needed, to be necessary in production pipeline, right? Compositing artists should never have to go inside actual group of characters and props. So that is now possible, and the connecting cable is only one here. We are using only one cable to connect with all the both of those compositing nodes that we have named ports out of for the bag, right? So that's one more case in point. There's multiple possibilities with this, as you can see. You can also play with, the matte modes. They have different mattes and effects, matte effects and stuff like that. And it's all explained in the documentation. So I encourage you, whenever you get time, you try the new version and you try the new features there. Another very fantastic feature that was introduced with this newest version is cryptomats. Now, cryptomat stands for ID mats, basically. If any of you are familiar with CG pipelines, where you use 3D basically, and you want to render out everything with the help of EXR file format, which allows you to uh, render any image in only one file format, while giving you ability to include various masks or various passes or various layers within the same image, within the same file. That's basically EXR format, and those masks used were called as ID mats. And a cryptomat is an open source tool uh, that was solely created to work with ID mats. And now cryptomat is synonymous to ID mats in production globally. So here you can actually read ID and write ID mats in Harmony. That's what cryptomat nodes do. So let me play this scene again. And this is a real-time preview. So characters might disappear sometimes, but in render, the characters are all there. So let me show you what's exactly happening. So you can see, if I show you the perspective view, you can see the total setup here is completely flat. We are not using any 3D asset. The camera motion that's being used in the shot uh, is actually animated in the 3D software, from where this train has been rendered out, and accordingly the characters were animated as well.
but you can see it still look realistically 3D, right? Now here you can see the part of the train is overlapping the character, right? And when the camera changes the direction, the same part of the train is getting overlapped by the same characters. And now the part of the train that was getting overlapped by these characters is now overlapping the characters, right? So this is basically done using masking, right? Switching of masks basically. And to take you there, this is how it looks. So this is the only node that we are using for the whole BG, the background. You can see it's, if I show you the path, the name of the drawing, you can see it's EXR format. The footage is in EXR format. And we are using multiple cryptomat nodes here, as you can see, right? Now, let me bring in a cryptomat node, cryptomat isolate node. So cryptomat isolate will read your cryptomats, and also I'll create a display node just to show you separately. Let's put perspective here and create another camera. And I'll use this camera here, right? Now, in our scene, this is main camera, and this is the new display that we have taken. Right now, we don't have anything coming out from this cryptomat node because it's all empty, as you can see. We don't have any selected ID cryptomats basically. Now, if I knew what is what, I could directly select it from here and add this to, this mask to this selected ID slot. And you can see we have this. But if I don't know what is what, I can still use this very cool feature here that by clicking this picker tool, it gives me the preview of the whole, whole background. And now I can pick the masks with this picker tool visually, right? That's how cool it is. And then you will be able to use these mats to, isolate things from background as we see here, right? And if you want to export cryptomat nodes out of Harmony, you can if export cryptomats out of Harmony, you can use cryptomat write node here. It's already set up properly. The EXR is already set up. You can change the bit depth and whatnot. And with this newest version, the write node also allows you to use flags like so. That will allow you to partially automate the uh, rendering process instead of having to put in absolute paths and file names. You can actually just use these flags, and then so for example, this scene flag here, third from the top. When you use that flag, it will uh, detect the name of the scene, and it will use that name as scene file name for our image file name, for example, right? So that's how you can combine the tags here and partially automate the naming process for paths and file names while rendering, while using write nodes basically. Now, yeah. So that's the basically this is it. These are the new features in Harmony to ToonBoom Harmony Premium.
And before we conclude this session, let me quickly show you the website for ToonBoom. So ToonBoom website, yeah. So we also have introduced ToonBoom Ember, which is AI suite for ToonBoom software. So for example, let me switch on the newest version of ToonBoom Harmony, which is Harmony 25 Premium Beta. And this is a beta program that's going on. And we are asking for feedback for AI features, basically. Uh, ToonBoom AI features are called as Ember Suite. And here you can see I have mask generation and whatnot. Like, read later. And I can show you quickly what it does. So AI Ember in Harmony gives you AI features related to image enhancement. You can use one of those features to create mask from a flat image. Then you can use another feature to expand your image if you need extra part of your background, for example. And then a third feature allows you to increase the resolution. So for this, you can see I have this AI tools, AI mask selector, AI mask brush, AI mask eraser, and we have this image here, which is a flat image. You can see this single layer, and it's showing as outdated because it is not analyzed. It hasn't analyzed anything. So when I trigger analysis, it will, communicate with the uh, server, AI servers, and then our file will be analyzed by the AI servers, and we will get another file, another image file that has all the masks and everything in it, right? So here you can see uh, I have this image here. If I want to remove these elements, for example, I can quickly select them out and ask this AI to erase these elements. And now again, it's analyzing the image, our selection, and you saw how easy it was for me to select the mask uh, within our flat image because the masks were, provided by AI analysis. And now you can see I how quickly I was able to remove everything. I can even generate more options here. So let's say I want to generate two more options. I can do that very quickly. And once again, it will process the image and give us two more options. In total, we will have three options in this case. And once it downloads, yeah, we have we have one more option to go. And you just need a high bandwidth internet for this. This is not using your hardware resource in any way. It's directly connecting to the ToonBoom server, and from there it's connecting to the AI service provider. So you have three options you can choose from. Right, let's choose the first one. And here, when I have this first option, I can go to drawing substitution to window, and you can see I still have my original option. It has not removed that original option. This was the first option we had in our last demo, and I removed this house from this option. Now we remove this objects here, and it replaced that object with another object here, as you can see. Another functionality that Ember offers you is
let me quickly go back to file. Yeah, another functionality that Ember offers is image expansion. So in that case, when you are working with a background and you have expanded the pan, for example, in this case, I have this background here and my camera pan is extended and the background is not sufficient for that shot anymore, right? So I need extra part for this background. What I can do is I can select this layer. I can, right click on it and okay. As of now, I think the AI features are available from drawing menu and I can click on expand image. You can expand it by absolute percentage value, or you can just leave it at based on area covered by camera. So it will detect your camera motion and give you the image expansion appropriately. It will also show you the original image size and what the expanded size will be. The maximum you could go is 5K. Once I click OK, it will again, process this image. So let me do that very quickly. It will communicate with servers and process the image and do everything that we saw before in our mask video. And after that, you will get the new image as another drawing substitution. You can see I can also generate few more options with this case as well, but I won't do that again now. You can see I have this expanded image and yeah, now I can use this image as it is with my new camera motion, as you can see, right? So that's and we already have this original image intact. It's not changed the original image in any way. Another option that I can show you related to Ember is increase image resolution. And after that, we are basically done. Okay, let it load. Okay, so now in this case, what I need to do is I need a very high resolution image because I'm zooming, my shot needs to zoom onto this background. That's my requirement, right? So what I can do is I can again select the layer, go to drawing menu, AI operations, and increase image resolution. And we have options to increase it by 2 times for 2 times or increase it for 4 times by 4 times basically. The most you could go is 8K, the size resolution of an image. We are still safe for this one because the original image size was this one, and the new image will be this much sized. When I click OK, it will again communicate with the server and process the image, and then it will increase the resolution of that image, and it will add that variation of our new image as a drawing substitution for this layer, right? So here again, the original image is not getting affected, right? So it's whatever we saw features related to AI or Ember in ToonBoom, they are all non-destructive features, right? You can see I still have this original image, but now this is the new image with high resolution, right? So that's how Ember works for you. And ToonBoom has released beta for Ember, especially. You are encouraged to visit ToonBoom's website and click on Learn More on the Ember section here, and it will take you to the Ember page.
And from here, you will be able to, join beta program, right? And all the short videos are also available here, along with all the FAQs that you might need. One more thing before concluding, you have this docs.toonboom.com, and from here you are able to access ToonBoom documentation for any ToonBoom software for completely free, right? The documentations are comprehensive. You can totally learn everything about specific ToonBoom program or software from the documentation itself. So yeah, with this, I can stop the demonstration, and if you have any questions, I can answer them for you. Dạ, không biết là anh chị mình có câu hỏi nào không? Yeah, thank you for your presentation. So the information you shared you were very useful. Dạ, tiếp nối chương trình sau đây thì em xin mời chị Tô Hoàng Ngọc Linh đến với phần nội dung là demo cảnh phim hoạt hình bằng ToonBoom Harmony ạ. Và nếu anh chị có câu hỏi nào thì mình sẽ đặt câu hỏi trong phần Q&A ạ. So I believe there's no questions. Rasan, so if you have a question, so we have for the Q&A session. Sorry? So if you have a question, so we have go to the Q&A session. So now the Miss Lin's presentation. Yeah. Okay. Yeah. I'll stop sharing. Yes. And Thank you. over to you. Thank you. Yeah, thank you. Dạ, xin chào mọi người. Hôm nay mình xin giới thiệu sơ qua về mình và demo một cảnh của Dạ, xin chào mọi người. Hôm nay mình đến với cái buổi webinar này, mình xin giới thiệu sơ qua về mình. Thì mình là 2D animator, mình có kinh nghiệm được 10 năm trong ngành, là mình làm từ năm 2012 cho tới bây giờ, là làm cho Armada, là một cái hãng của Sri Lanka mà chi nhánh ở Việt Nam. Thì những cái phim mà mình đã từng làm qua thì đầu tiên là Mèo Orgy và những chú gián tinh nghịch, Zig and Sako, Orgy và những chú gián tinh nghịch thế hệ tiếp theo, Monka, cuộc phiêu lưu kỳ thú, Chip and Dale, Park Life, cuộc sống công viên, anh em nhà Đanh Tông, Rolling with the Roll, lăn lộn cùng với Ron. Và mới đây nhất là mình làm cho một cái kênh YouTube là của Minh Viên Home, làm 2 series, là một là huyết độc và 2 là cổ chiến trường. Và hiện là mình còn đang là một series nữa nhưng mà mình chưa có tiện giới thiệu ở đây. Tiếp theo thì mình xin
demo cái một cảnh trong huyết động nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cho các anh chị xem một đã từng làm trong cái kênh YouTube của Minh Vi Home nha. Là gồm có gồm có đầu tiên là mình sẽ mở huyết đọc trước nha. Ta cược một mạng, các ông dám cược không? Tiếp theo là cổ chiến trường nha. Đào Duy Từ là người Hoa Trai, huyện Ngọc Sơn, trấn Thanh Hòa. Cha ông là Đào Tá Hán, vốn có nghề hát sướng, làm đến chức quản giáp. Chúa Nguyễn tiếp kiến Đào Duy Từ, cùng nhau nói chuyện. Chúa hết sức vui lòng. Sao Khanh đến muộn vậy? Chúa liền phong Đào Duy Từ làm nhà úy nội tán, tước lộc khê hầu. Đào Duy Từ được giao coi những việc quân cơ trong ngoài và tham gia xử lý các việc chánh sự. Bấy giờ là năm 1627. Lúc gặp chúa Sải, Trần Đức Hòa ung dung rút từ trong tay áo một bài vãn để dâng lên cho chúa. Đó chính là bài Họa Long Cương Vãn. Bài giảng này do gia sư của thầm là Đào Duy Từ sáng tác. Nguyễn Phước Anh quay về, thấy hỏng việc, lại bàn mưu với Lý Minh. Lý Minh đưa thư bày kế cho Nguyễn Phước Anh. Nguyễn Phước Kiều đến,
Dân đương ái mộ, huống chi lại là họ ngoại của chúa, thế khó mà lung lay, nhưng lại là người nhút nhát. Nếu được quân bắt đến bức thì hắn chắc chắn sẽ chạy trước. Khi ấy mà mưu thì việc gì cũng được. Thì hiện tại mình chỉ mới bắt đầu YouTube của Minh Liên hơn mới đây, cho nên có một số cảnh nó chưa được đẹp thì mong các bạn thông cảm, tại vì mình sẽ còn thay đổi và tiến bộ hơn mỗi ngày nữa, cho nên là hiện tại là mình sẽ demo cho các bạn một cái cảnh của huyết độc nha. Là đầu tiên là các bạn sẽ lấy một cái file Photoshop, trong đó có từng lớp nó đã được vẽ bằng Photoshop phân lớp hết rồi ha. Thì mình sẽ cái này là cái lỗi là đặt tên á, thường là đặt tên mình sẽ không có những cái dấu ký hiệu lạ đó. Thường mình sẽ chọn bitmap as import ToonBoom bitmap drawing. Thì cái này nó cho phép mình là mình có thể import một cái hình ảnh bitmap vào mà có thể chỉnh sửa được. Thì đó, khi mà cái file Photoshop người ta import vào thì nó sẽ hơi lộn xộn một chút, thì các bạn chịu khó mình sắp xếp lại lớp lang một chút. Ở đây mình có thể là Ctrl A để tạo cái lớp mới, sau đó rồi mình copy cái tên của cái frame qua cái tên của cái layer để cho mình phân lớp cho nó dễ. Cái ảnh trong cảnh này đều là vẽ bằng Photoshop hết nha các bạn. Và mình có thể import thẳng một cái file Photoshop vào trong ToonBoom luôn. Thì ở đây ta sẽ có hai bộ để mà mình diễn hai bộ chính, hai keyboard. Còn lại thì mình sẽ diễn nó hoàn toàn bằng bẹt hết, hoàn toàn bằng bẹt và deformer hết nha các bạn. Một số cái mình có thể mình diễn bằng frame by frame cũng được, tại vì cảnh này tương đối là đơn giản, nhìn thì rất là hoành tráng nhưng thật sự là nó không hề khó như các bạn nghĩ. Chẳng qua là mình sắp xếp một cách hợp lý nhất thì mình sẽ có thể làm một cảnh này rất là dễ dàng. Là toàn bộ khung cảnh là các bạn thấy dựng lên từng lớp không? Đây là từng lớp của Photoshop ấy. Là nó sẽ có từng lớp như vậy, mình phải phân lớp trước từ cái file Photoshop rồi mình mới đưa qua ToonBoom thì nó sẽ tự nó tách ra thành từng frame cho mình như vậy.
Các bạn chờ một chút nha, tại cái file này nó hơi nhiều lớp. Thực sự cái file thì nhiều lớp nhưng mà thực sự là cái cảnh này làm rất là nhanh. Chỉ trong vòng khoảng 30 phút là các bạn xong cảnh này rồi. Và bây giờ mình siết từ trên xuống dưới xuống rồi mình F5 ra cho nó kéo dài nha. Rồi. Đầu tiên là mình sẽ làm những cái con rết trước đi. Đầu tiên là mình sẽ làm con rết trước. Thì con rết này á, theo mình hiểu á, thì nó chuyển động về phía bên phải, nhưng mà tại vì ở đây mình chỉ có hai cái vòng cung của cái thân con rết thôi, cho nên là mình sẽ ăn gian nó, mình sẽ làm cho nó thành tròn và mình tạo việc mình kéo cho nó xoay. Các bạn có thể chọn một lúc hai object để mà copy lên cho nó lẹ ha. Điều chỉnh lại một chút cho nó khớp, mình có thể bẻ một chút, hoặc là mình có thể di chuyển một chút, rồi mình cũng có thể mà mình xóa bớt một chút, cắt bớt một chút để cho nó hợp lý. Đó, đây là cái cách mà mình ăn gian cái con rết này, thay vì là vẽ một con rết lần ngoằn thì mình có thể mình ăn gian nó là mình làm cho nó thành một cái vòng cung làm để cho nó xoay luôn. Đầu tiên là mình tạo khi đầu và khi cuối ha, xong rồi mình giờ cái mặt nó vào giữa, xong rồi mình sẽ xoay nó, rồi mình nối cái khi lại thì nó sẽ tự động nó xoay theo cái chiều mà mình mong muốn. Và nếu mà mình thấy nó còn chưa có được đẹp thì mình chỉnh lại một chút. Đó là mình có một cái chuyển động rồi. Thì mình thấy ở đây mình có hai cái vòng cung của cái thân rết, thì mình có thể là thay vì là mình làm hai con thì mình làm một con luôn, rồi mình duplicate nó lên, rồi mình di chuyển qua bên kia. Mình có hai công cụ, một là duplicate, hai là mình có thể clone lên. Duplicate khác với clone ở chỗ là duplicate có thể cho phép ta chỉnh sửa cái frame hoặc là cái hình đó nếu như mà mình muốn, để nó không đi theo cái lớp kia. Còn nếu như mình clone từ cái lớp kia lên thì mình chỉnh sửa một lớp thì lớp còn lại nó cũng sẽ đi theo. Cho nên là nếu như các bạn không muốn chỉnh sửa gì thì tốt nhất là các bạn nên duplicate nó lên. Rồi bây giờ mình sẽ tách cái sàn ha, tách cái nền này lên để đưa lên đằng trước nha, để che cái con rết này lại. Đó, là mình thấy là con rết của mình nó đã hoàn thành rồi. Mình có thể là mình chọn một cái khung render đó để mình xem trên khung ảnh những cái nào là xuất hiện và những cái nào không xuất hiện. Rồi tiếp theo là mình sẽ làm tới những cái đá mà rơi xuống nha. Ở đây thì mình sẽ chọn một cái đá mà gọi là dài nhất mà hoàn thiện nhất để mình làm. Sau đó mình sẽ clone nó lên, hoặc là mình duplicate nó lên giống như mình nói, tùy theo các bạn lựa chọn theo ý của các bạn. Mình cũng sẽ có nhiều cái cách khác hay hơn nếu như mà bạn làm với số lượng nhiều hơn như thế này. Thì nếu như máy của bạn không chịu nổi cái số lượng mà câu lệnh của cái file nó quá nặng thì mình cũng sẽ có một cái cách khác để mình làm. Nhưng mà mình sẽ nói những cái đó ở những cái cơ hội khác ha. Rồi cái khói này thì đúng ra là mình phải diễn cho nó theo chuyển động nước sống, đúng không? Nhưng mà ở đây là cái style này là style concept art, nó là brush. Mình có thể mình vẽ cũng được, mình có thể mình tạo một cái brush giống như vậy mình vẽ cũng được, nhưng như vậy rất là mất công. Thật sự là cái
cái đá nó rớt từ trên xuống dưới mà cái khói nó đi theo á, nó rất là nhanh, bạn không có kịp nhìn thấy là nó sẽ chuyển động như thế nào. Cho nên là ở đây mình sẽ ăn gian một chút, là mình sẽ di chuyển ngẫu nhiên một chút cái khói này, để cho mình cảm giác là khói nó cũng đang di chuyển theo cái phiến đá ha. Mình không có cần nhất thiết là mình phải vẽ ra quá nhiều đâu, tại vì một số cái mình có thể ăn gian được thì mình cứ việc ăn gian đó. Xong rồi mình shift, mình giữ shift, mình bớt cái cycle lên là mình được một cái phiến đá, đúng không? Rồi bây giờ mình bắt đầu mình tạo bẹt cho nó. Mình có thể mình chỉnh sửa lại một chút, sao cho nó đẹp, cho nó êm lại đó, cho nó theo cái đường thẳng của nó đó. Tại vì cái khói này nó đang là đường thẳng mà các bạn thấy không? Có thể mình chỉnh lại một chút cho nó êm lại. Mặc dù là mình biết là mình ăn gian, nhưng mà mình ăn gian cho nó hợp lý, chứ mình đừng có ăn gian mà nó lộn liễu quá thì nó không có được đẹp ha. Mình có thể mình bỏ bớt những cái râu ria mà nó không có được match trên với nhau luôn. Đó, rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái bẹt ha. Thì các bạn vô layer opacity, các bạn chọn bypass luôn luôn. Nếu mà bạn muốn tạo một cái bẹt mà đi theo đường cong thì bạn luôn luôn phải để ở chế độ bypass. Sau đó là bạn dời cái tâm nó vào cái vị trí của phím đá ha. Rồi mình bắt đầu mình tạo một khi đầu, một khi cuối. Rồi mình kéo từ trên kéo xuống. Để tạo một cái đường cong cho chuyển động, mình nhấn P, mình cuốn hông nó, nhấn P nó sẽ ra một cái điểm màu hồng. Bạn có thể cuốn hông nó để cho nó đi theo đường cong. Thì ở đây mình có thể là mình ở đây thì mình cảm thấy nó vẫn chưa có đẹp ha, cho nên là mình sẽ chỉnh khi đầu và khi cuối, với lại mình chỉnh cái đường cong đó làm sao để cho nó hợp lý. Rồi sau đó là mình clone lên thôi, xong rồi mình sẽ chọn cái hình người màu đỏ đó, các bạn thấy không? Mình sẽ chọn cái đó, thì cái công cụ đó là để mình có thể di dời tất cả các cái bẹt đi theo đó. Mình có thể mình dời tất cả các cái key của cái chuyển động á, đi theo hướng mà mình muốn. Thì khi mà bạn làm xong rồi thì bạn nên tắt nó đi, và bạn chuyển qua cái công cụ con người đang đi màu vàng á, là để cho nó mình có thể dễ dàng chỉnh sửa hơn. Đó, mình chuyển qua cái màu vàng thì mình có thể dễ dàng là mình chỉnh sửa hơn ha. Còn màu đỏ là khi mà mình dời qua đó là nó sẽ giữ nguyên hết tất cả những cái key, tất cả những cái điểm của mình nó sẽ đi theo hết. Khi mà mình dời một điểm là nó sẽ đi theo hết những cái điểm còn lại. Khi mà mình xong cái màu đỏ rồi, thứ nhất là mình chuyển qua cái màu vàng đó. Rồi cứ vậy mình cứ con lên cho tới khi nào mà đầy hết những cái bô mẫu á, cái bô để làm mẫu á, cho mình á, mình cứ ướm vào mình con lên thôi. Thật sự á là tại vì mình làm nhanh quá cho nên là nó cũng chưa có được chuẩn xác. Tại vì ở đây mình còn một bước nữa là mình có thể làm cho nó chuyển động xa thì chậm, còn gần thì nhanh, là từ chậm dần cho tới nhanh dần đó. Mình có thể tạo bằng cái công cụ này nè bạn. Đó, thì mình có thể di chuyển nó từ xa cho tới gần, mà từ chậm cho tới nhanh. Thứ bảy mình vào lên coi rất là nhanh là mình đã xong được những cái phiến đá rồi.
Rồi mình kiểm tra lại một lượt ha. Mình có thể là mình lật nó ở trên cái tool property á, cái operation nó có cái lật cái bẹt á. Mình có thể lật cái bẹt cho nó theo qua bên trái qua bên phải hoặc là trên xuống dưới đều được. Đó, mình lật như vậy để mà mình di chuyển cái hướng đi của cái mỏng đá này, tại vì cái mỏng đá thì nó đi ngược hướng với những cái mỏng đá, những cái viên đá khác hơn, cho nên là mình sẽ điều chỉnh nó lại cho nó đi theo cái hướng khác. Là bạn đã thấy là bạn đã xong gần 50% cảnh rồi, thì sự là rất là nhanh luôn. Cho nên là với công cụ của ToonBoom nó hỗ trợ rất là tốt cho cái việc mà diễn xuất 2D. Các bạn nên thử xem những cái này nó có hiệu quả đối với các bạn không ha. Thì bây giờ mình còn hai cái miếng đá này, phiến đá này văng ra, mình có thể mình chuyển cái thân vô giữa một chút, rồi mình tạo cái đầu cái cuối mình kéo nó ra. Nó có thể kéo phóng lớn thu nhỏ được ha. Rồi bạn có thể là bạn duplicate lên thêm một lớp nữa giống như vậy, bạn lật qua bên kia, thay vì là như cái hình mẫu của người ta đưa là mình phải làm hai cái, thì mình chỉ cần đắp lên một cái rồi mình xoay nó một chút, mình chỉnh sửa nó một chút, rồi mình cho nó lệch một chút, bên này có thể to hơn, bên kia có thể nhỏ hơn một chút, cho cái nhịp của nó khác nhau một chút. Đó, bạn có thể chỉnh bên nhỏ bên to hơn một chút để cho nó có cái độ khác nhau, mà bạn có thể lệch nó để cho nó có cái sự khác nhau hơn một chút. Tại vì á, trong hoạt hình á, cái điều tối kỵ là bị đều. Nếu như mọi thứ đều nhau hết thì nó sẽ không có được đẹp hoặc không có được tự nhiên. Cho nên là các bạn cố gắng là tránh cái sự đều nhau nha, luôn luôn phải có cái sự ngẫu nhiên ở trong đó để tạo cái sự tự nhiên cho cảnh. Bây giờ là cái bụi này thì một là mình có thể mình tách ra làm hai, đó là làm hai cộng để mình kéo giống nhau lại, hoặc là mình có thể để nguyên như vậy. Tại vì ở đây mình đã thấy rất là nhiều lớp chồng chéo lên nhau rồi, rất là nhiều lớp cái chồng chéo lên nhau rồi, cho nên là mình cũng không có cần làm quá nhiều cái động tác nữa. Cho nên là ở đây mình có thể mình giãn bớt một chút, mình có thể giãn lược bớt một chút, mình ăn gian bớt một chút để cho nó được nhẹ bớt. Rồi bây giờ mình tới cái con Tebasi này nha, cái con nhân vật nữ chiến đấu này, thì cái chuyển động của nó cũng chỉ đơn giản là nó lật qua một chút thôi. Ở đây là mình sẽ tách cái váy ra, tại vì ở đây mình không có vẽ cái váy bạn, mình sẽ làm mọi thứ bằng deformer nha. Chỉ có cái con nhân vật này là mình sẽ diễn nó bằng frame by frame, còn cái váy này mình sẽ diễn deformer. Thứ nhất là để cho nó đều, thứ hai là để cho nó nhanh đó. Mình đỡ bớt một cái động tác đi. Đó là mình sẽ tách lớp ra, mình sẽ tách lớp cái váy ra, với lại tách lớp cái người Tebasi ra. Thì cái váy này mình sẽ điều chỉnh sao cho nó khớp với lại cái hình góc ha. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái envelope, cái deformer, chọn công cụ envelope này. Ban đầu mình cứ vẽ nó khoanh vùng như vậy đi, không sao, rồi lúc sau mình sẽ chỉnh lại một chút. Thì mình giữ phím internet mình vẽ nè. Vì cái váy này nó cũng là một cái mảng brush màu đen, cho nên mình cũng không nhất thiết là mình phải quan tâm là nó có bị méo hình hay là như thế nào lắm, tại vì nó không ảnh hưởng lắm. Cho nên là mình có thể là mình làm cái deformer sơ sơ rồi mình cho nó diễn hoạt luôn ha bạn. Nếu như đối với những cái hình ảnh mà nó có màu
thì các bạn phải cẩn thận hơn, tại vì nó có thể là nó sẽ bị gãy hình. Đó, thì những cái đó thì mình sẽ có một cái công cụ khác để mình hỗ trợ mình chỉnh sửa cái chuyện đó, là mình có cái công cụ là quay tịch deform nha. Mình chỉ việc mình gắn quay tịch deform vô là nó sẽ giữ cho cái hình ảnh nó được đẹp như là hình gốc. Còn ở đây mình không có dùng cái công cụ đó là tại vì ở đây thuần nó chỉ là màu đen của brush, của cái cọ vẽ thôi, cho nên là mình không có dùng cái quay tịch deform đó. Rồi bây giờ mình kiểm tra lại, mình chỉnh sửa lại một chút nha. Vậy là mình cũng tương đối là mình xong cái váy ha. Mình chỉnh lại một chút cho nó êm lại, có một số chỗ nó hơi bị nó hơi không có được đẹp á, thì mình chỉnh lại một chút. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình diễn cái con nhân vật Tennessee bằng frame by frame. Mình có thể diễn frame by frame một cái file Photoshop được nha các bạn. Là mình cứ tại vì khi mà mình import vô là mình đã chọn cái import image, import drawing bitmap, thì có nghĩa là nó mặc định là cái bitmap, cái hình bitmap có thể chỉnh sửa được, có thể vẽ được, có thể thay đổi được. Đó, các bạn có thể nếu mà các bạn nào mà có kinh nghiệm diễn hoạt rồi thì các bạn sẽ biết là mình sẽ diễn nó như thế nào ha. Cái đó thì nó thuộc về kiến thức diễn hoạt rồi. Còn ở đây mình chỉ việc mình cắt nó rồi mình xoay nó thôi, mình cắt nó rồi mình xoay chuyển cái hình cho nó theo cái chuyển động của nhân vật thôi. Sẽ có một số những cái chỗ nó đứt hở thì các bạn đừng có lo ha. Mình có thể là mình lấy brush mình dặm vô cũng được, tại vì nó là mảng đen. Hoặc là mình có thể là mình kéo nó một chút, mình dùng ngay cái cutter mình thay đổi, mình kéo nó, mình bẻ nó một chút cũng được. Nhưng đối với những cái file nào mà các bạn có màu á, đối với những cái hình nào mà các bạn có màu thì mình khuyên là các bạn nên chịu khó vẽ một chút xíu bằng brush với lại bằng màu để chấp vá lại cái chỗ mà bị hở đó ha. Hoặc là có những cái mà nếu như mà yêu cầu mình phải diễn nhiều hơn á, thì có thể là các bạn sẽ phải vẽ như là một cái người digital painting thật sự luôn. Nhưng mà các bạn không cần phải quá giỏi về digital painting đâu, các bạn chỉ cần hiểu sơ về ánh sáng, về khối này kia là các bạn đã có thể làm được cái animation mà hoàn toàn là file digital painting rồi. Đó, mình cứ vẽ vẽ như vậy. Mình có thể là mình bật cái onion skin lên để mình nhìn thấy hình trước hình sau ha.
Đó. Các bạn có thể chắp vá bằng cách như vậy cũng được, các bạn có thể dùng brush để các bạn chấm những cái chỗ lệch bị hở cũng được. Bây giờ mình có thể mình chấm lại một chút, mình có thể là mình nếu như mà cái màu nó hơi bị lệch một chút thì mình có thể là mình vào cái bảng màu để mình chỉnh nó lại một chút thôi. Đó. Ở đây thì mình có thể mình ăn gian một chút là mình kéo cái thân nó xuống một chút, thay vì là mình phải dùng brush ha, thì mình kéo xuống như vậy thì cái màu nó có thể đồng bộ hơn, nó không có bị lệch màu nhiều. Ở đây có một cái vài nét thừa các bạn nhớ bỏ đi nha, để nó có những cái nét thừa như vậy nó làm cái hình nó bị hỏng. Thì một số cái nét thừa của artist digital ta vẽ nó bị thưa, nó bị dư á, các bạn chịu khó các bạn bỏ đi một chút. Rồi bây giờ là mình sẽ chuyển tới cô Tiên Huy ha. Cô Tiên Huy này thì cổ chỉ đứng nó đằng sau vách đá rồi cổ run run nhẹ thôi, kiểu giống như là cổ run sợ á. Thì mình có thể là nếu mà mình diễn chuyên nghiệp á thì mình có thể là mình sẽ làm cho nó ngẫu nhiên hơn để cho nó đẹp hơn. Còn ở đây là mình sẽ chỉ làm đơn giản thôi để mình demo cho cái cô Tiên Huy này một chút thôi. Có thể là nếu mà bạn kỹ hơn bạn cũng có thể tách cái tóc của cô Tiên Huy ra rồi gắn deformer vô rồi diễn giống như là cái váy của cô Tepasi vậy đó. Đó. Đây là mình có hai dạng keyframe nha bạn. Một là keyframe nằm ở trong cái drawing, hai là keyframe trên cái bảng. Đó thì nó phụ thuộc vào cái lựa chọn của mình. Thường thì mình vẫn khuyên các bạn là nên tạo keyframe trên bảng, tại vì đôi khi nếu mà bạn muốn chỉnh sửa một cái gì đó thì thực sự là nó sẽ ảnh hưởng tới cái vẽ của mình, cho nên là tốt nhất là nếu mà bạn kỹ thì bạn nên tạo một cái bảng gắn để nối xuống cái drawing đó. Rồi bây giờ là mình tạo cái khói nha, tạo cái sương mù chứ, tạo cái sương mù. Mình có thể là mình di chuyển một chút. Đó, các bạn có thấy không, là chỉ có chưa đầy nửa tiếng là mình đã xong một cái cảnh hoành tráng như vậy. Thật sự là rất là đơn giản, hoàn toàn chỉ là deformer và đẹp, còn vẽ thật sự là cũng không có tới nỗi mà nhiều lắm. Rồi mình có thể mình coi lại, mình điều chỉnh lại một chút sao cho nó đẹp thôi. Là bạn đó, là mình có thể xem được cái cảnh như thế này. Là cái cảnh thì thật sự là đối với mình nó vẫn còn thiếu, nó vẫn còn thiếu rất nhiều đó, nó còn thiếu cái phần chuyển động từ xa tới gần, là từ chậm dần cho tới nhanh dần đó.
là mình còn thiếu phần đó. Thì phần đó nếu có cơ hội thì mình sẽ nói cho các bạn về phần đó thì cũng nhanh thôi. Điều chỉnh là một chút cho nó đều đều lại. Và mình cũng có thể là mình blend màu cho nó, ví dụ như cái người artist người ta có đưa một vài cái lớp mà để blend màu, mình cũng có thể làm cái phần blend màu đó ngay trong ToonBoom được luôn. Thì cái đó mình sẽ để một dịp khác mình sẽ chia sẻ cho các bạn ha. Và đây là cái thành quả mình có được sau khi mình làm cái file mình, là sau khi đã blend màu và điều chỉnh nhanh chậm đó, là các bạn sẽ có được một cái file như thế này. Rồi, cảm ơn các bạn đã nghe phần chia sẻ của mình nha. Dạ vâng, em xin cảm ơn phần trình bày của chị Ngọc Linh với phần demo cho một cảnh của trong phim huyết độc rất là hoành tráng ạ. Thì không biết là anh chị nào mình sẽ có câu hỏi để dành cho hai diễn giả của chúng ta trong buổi webinar ngày hôm nay không ạ? Thì ban tổ chức cũng sẽ có dành 3 phần quà cho 3 câu hỏi đầu tiên dành cho diễn giả anh Rasan và chị Ngọc Linh ạ. Em xin dành ít phút để anh chị có thể mình bật mic để mình có thể trao đổi trực tiếp với lại diễn giả, hoặc là mình có thể gửi câu hỏi trong phần chat box hoặc là phần Q&A box để mà mình gửi đến câu hỏi đến cho hai diễn giả của chúng ta ngày hôm nay ạ. Thì trong lúc mà anh chị có thể suy nghĩ được cái câu hỏi của mình thì trong quá trình đăng ký thì ban tổ chức cũng có nhận về một câu hỏi là cảnh quay khó nhất mà từng làm trong phim hoạt hình và cách xử lý như thế nào. Nếu mà bắt đầu lại từ đầu thì bạn nghĩ là tập trung học điều gì trước tiên trong lĩnh vực hoạt hình? Thì câu hỏi này chắc em xin dành cho chị Ngọc Linh trả lời với câu hỏi trong quá trình đăng ký của một bạn. Xin mời chị Ngọc Linh ạ. Thực ra thì cái cảnh mà mình cảm thấy khó nhất là cũng có khoảng 3 cảnh. Cảnh thứ nhất là cảnh diễn cái con rết nó mình là 50 mấy chân á, diễn mà nó từ từ nó trườn xuống từ trên cái vách núi trườn xuống đó, là các bạn thấy trong cái story đó là thực sự là cái cảnh đó nó khó một cái là nó rất là nhiều chân, cái file rất là nặng, trong khi là máy của mình thì nó có hạn, cho nên là cái cảnh đó mình đã phải dùng một số cái thủ thuật giống như là mình mình dùng cái công cụ web map á, để mình tạo một cái image phản chiếu của nó, sau đó là mình mới bắt đầu mình kết nối tụi nó lại, rồi mình tạo một cái bẹt để bẻ theo bối cảnh. Còn một cảnh tiếp theo mà mình cảm thấy khó đó là cái cảnh mà đoàn người đi, trong cái cảnh mà rất là lớn, rất là nhiều đoàn người đi đó, thì cái cảnh đó cũng phải cũng là tương tự như vậy, là mình cũng dùng cái web map để mình cho cái phản chiếu, rồi mình dâng lên và mình gắn bẹt, mình to nó lên để mình giảm bớt cái dung lượng máy xuống. Với lại cảnh thứ ba mình cảm thấy khó là cái cảnh mình đang làm cho bên Vihome, là một cái cảnh biển, mà thực sự là cái cảnh đó nó thử thách mình ở chỗ là cái biển đó là hoàn toàn là vẽ và là concept art, là digital painting đó, mà mình phải diễn cái cảnh biển đó nó phải nhấp nhô và nó phải sóng đập á, sóng va đập trên thuyền, và nó phải dữ dội. Mà mình thì thực sự là cái kiến thức digital painting của mình cũng không phải là quá là giỏi mà, cho nên là mình sẽ phải dùng một cái công cụ để mà mình
để mà làm cái cảnh đó thì nó là công cụ meshwork. Thì trong cái công cụ đó thì mình sẽ phải bẻ từng cái nốt theo phối cảnh này nè, để cho cái sống nó nhấp nhô á. Thì sau này nếu như mà mình có gì quay lại cùng các bạn thì mình sẽ làm cái cảnh đó lại cho các bạn xem. Cái khó của cái cảnh đó là phải điều chỉnh lại cái nhịp của cái sống nhấp nhô, với lại cái độ dài của cái cảnh, để mà cho nó có cái vẻ tự nhiên nhất có thể. Chứ mình hoàn toàn là mình không vẽ cảnh đó, hoàn toàn không vẽ. Còn còn câu hỏi tiếp theo là gì ạ? Còn cái ý thứ hai là nếu bắt đầu lại từ đầu thì bạn sẽ tập trung học điều gì trước tiên trong lĩnh vực hoạt hình? Nếu bắt đầu lại ngay từ đầu về hoạt hình thì mình sẽ học 3 cái. Thứ nhất là về khối 4 cái. Thứ nhất là về khối, thứ hai là về anatomy, thứ ba là về phối cảnh, và thứ tư là 16 cái nguyên tắc hoạt hình. Đó là 4 cái, đó là 4 cái trọng điểm. Cho dù bạn có làm họa sĩ hoạt hình như thế nào đi chăng nữa, cho dù là bạn xài bất cứ phần mềm nào, hay là cho dù bạn là như thế, bạn thậm chí là bạn xài AI đi nữa, bạn vẫn phải hiểu làm được những cái chuyển động cho nó đúng và tự nhiên nhất. Còn nếu như bạn không hiểu được 4 cái đó thì thực là những cái hoạt hình mà bạn làm nó chỉ là motion thôi, chứ chưa phải là Dạ vâng, thì trong quá trình mà chị Ngọc Linh trả lời thì bên tổ chức cũng nhận về một câu hỏi cho mình hỏi chi phí license sẽ triển khai trọn đời hay renewal hàng năm, làm sao để quản lý thiết bị sử dụng license. Thì câu hỏi này của anh đến từ anh Võ Ngọc Tân, thì câu hỏi này em xin nhường câu trả lời này cho anh Duy Huỳnh là sales leader về phần mềm ToonBoom ạ. Xin mời anh Duy ạ. Mình xin chào bạn Tân ha. Thì hiện tại thì bên ToonBoom nó sẽ có hai dạng license, là một là license trọn đời, hay là license thuê bao theo năm. Thì ở với mỗi cái license mình sẽ có một cái chi phí khác nhau. Thì ví dụ như ở cái thuê bao mà hàng năm á, thì cái ToonBoom Harmony thì giá nó là khoảng là, bạn đợi mình tí mình check, thì giá nó là khoảng là 1.000 đô các bạn, là một năm. Còn nếu mà bạn mua một cái bản mà trọn đời, bản premium á, thì nó là khoảng là rơi vào khoảng là 2.400 đô ha. Thì cái ở khi mà bạn mua license đó thì hãng nó sẽ, bạn sẽ đăng ký bằng cái email của bạn, và sau khi đó nó sẽ gửi cho bạn một cái key. Thì cái key này khi mà các bạn xài trên máy nào á, thì các bạn chỉ cần là các bạn nhập cái key vào, và nếu mà các bạn muốn chuyển qua cái máy khác sử dụng á, thì các bạn chỉ cần deactivate cái key ở cái máy bạn đang sử dụng, và mình chuyển cái key đó qua máy khác thôi. Rất là đơn giản ha. Cảm ơn bạn. Dạ vâng, câu hỏi tiếp theo là theo diễn giả thì với cảnh phim Nadra Ma Đồng Náo Hải thì phần thiết kế nào là phức tạp và khó nhất, và phần mềm nào thì sẽ đảm bảo được thiết kế bao nhiêu phần trăm trong phim? Thì câu trả lời này là chắc chị Linh cũng sẽ trả lời cho câu hỏi này ạ. thì theo đối với câu hỏi này thì mình xin trả lời là cái khó nhất mà để diễn hoạt trong cái phần thiết kế của cái nhân vật này, đó là cái biểu cảm, với lại cái độ là cái biểu cảm khuôn mặt các bạn. Cái đó thì các bạn là phải học rất là nhiều về expression, về biểu cảm. Còn nếu mà nói là ToonBoom có thể đảm bảo được bao nhiêu phần trăm của cái diễn hoạt này, thì mình xin hỏi bạn là bạn đang hỏi là 2D hay 3D ạ? Bạn đang hỏi phần 2D hay 3D của ToonBoom hả? Tại vì mình nhớ là phim này là phim 3D thì phải bạn. Bạn có thể
mở mic mình trao đổi trực tiếp với diễn giả luôn. Bạn Tuấn Nguyễn ơi, bạn Tuấn Nguyễn có ở đó không ạ? Bạn có thể trao đổi trực tiếp bằng cách là mình mở mic mình trao đổi trực tiếp với lại chị Ngọc Linh luôn anh ha. Dạ thì với câu hỏi này á thì có bên ban tổ chức cũng sẽ gửi lại câu trả lời là cho anh Tuấn Nguyễn để mà anh Tuấn Nguyễn có thể hiểu rõ hơn về phần mềm để đảm bảo được thiết kế trong của mình ạ. Và đến câu hỏi tiếp theo là cho mình hỏi khi làm phim hoạt hình theo chị thì âm thanh hay hình ảnh quan trọng hơn, và nếu có sự xung đột thì chị có thể chọn một trong hai thì chị sẽ chọn cái nào? Đối với mình thì âm thanh và hình ảnh đều quan trọng như nhau các bạn. Tại vì để mà diễn một cái cảnh thoại đó, các bạn cần phải có âm thanh để thứ nhất là các bạn có thể làm cái nhếch miệng đi theo cái âm thanh được, và thứ hai là các bạn có thể cảm xúc được cái nhân vật nó đang như thế nào, để cho cái nhân vật của mình diễn hoạt nó được tự nhiên hơn và nó được chân thật hơn á. Cho nên là cả hai đều quan trọng, và nếu có sự xung đột một trong hai thì thực sự là mình chưa thấy có sự xung đột nào từ ở một trong hai. Nếu bạn hỏi là xung đột một trong hai cái đó thì cho mình hỏi là ví dụ như là xung đột gì vậy? Tại vì hầu hết là khi mà đã có một cái âm thanh rồi mình sẽ có cảm xúc rất là tốt để mà làm. Bạn Đăng Khoa cũng có gửi thêm một câu hỏi cho mình hỏi cách để tạo ra tiếng động chân thực cho cảnh phim, và hiện tại trong nước mình có các khóa học đào tạo nào việc tạo tiếng động không ạ? Có nha bạn. Tại vì xuất phát điểm của bên Vinhome cũng là từ lồng tiếng, cho nên các bạn có thể liên hệ các anh chị lồng tiếng để các bạn hỏi, hoặc là ờ, nếu như bạn là một cái người freelancer cái, cái đội ngũ lồng tiếng sẵn thì bạn cũng có thể sử dụng những cái stock mà lồng tiếng có sẵn ở trên mạng, tải về miễn phí cũng có thể, để các bạn đỡ được cái tiền lồng tiếng. Mình có rất là nhiều cái stock của âm thanh, các bạn cứ lên các bạn tìm sound effect, hoặc là các bạn có thể tìm là ví dụ như bạn có thể tìm những cái trang mà sound effect đó, là các bạn sẽ có những cái âm thanh miễn phí để các bạn lồng vào, hoặc là cũng có thể là nếu mà bạn xài một số cái phần mềm chỉnh sửa những cái nó cũng có cho sẵn một loạt những cái âm thanh miễn phí để các bạn sử dụng á, thì các bạn có thể sử dụng cái âm thanh đó để lồng tiếng cho chân thật. Còn nếu không thì nếu như các bạn là một cái doanh nghiệp lớn á, mà các bạn muốn đầu tư về âm thanh cho hoành tráng thì các bạn có thể là lên đi học một vài khóa lồng tiếng về âm thanh. Dạ không biết là anh chị là mình còn câu hỏi nào mình đặt cho anh Rasan hoặc là chị Ngọc Linh nữa không ạ? Dạ vâng, thì em xin cảm ơn anh chị đã chia sẻ và đặt câu hỏi cho diễn giả. Thì do thời lượng cũng có hạn thì em Dung xin phép kết thúc phần Q&A tại đây. Thì các anh chị thân mến, thì với mỗi chương trình hội thảo trực tuyến thì chúng tôi luôn mong muốn là đem đến những nội dung mới mẻ và thiết thực để đáp ứng những yêu cầu từ quý anh chị. Thì để làm được điều này thì chúng tôi rất là mong nhận được nhiều thông tin phản hồi cũng như là ý kiến quý báu từ quý anh chị tham gia chương trình ngày hôm nay. Trên màn hình webinar hiện tại đang là đường link được gửi vào khung chat box, và mã QR được
được trình chiếu trên màn hình và chỉ mất từ 1 đến 3 phút để điền vào phiếu khảo sát, thì em Dung rất mong anh chị dành thời gian để hoàn thiện bài khảo sát này ạ. Feels like yesterday I was living at my parents' house. I blinked and things changed. Fast forward and I was moving out. I can only exist in 3 dimensions at a time. Who am I to reset? Dạ em cũng có nhận được câu hỏi từ anh Đăng Khoa, thì ban tổ chức cũng sẽ gửi lại câu trả lời cho anh qua phần email cho mình để hoàn thiện những cái câu hỏi cho mình anh ha. A river flowing left to right. It's like we've been dancing in the dark. A great big expansion from a spark. Over in a moment, finished in a flash, slipping through my fingers. Life's an hourglass, shattered on the floor. Oh, it'll never be the way it was before. Oh, feels like yesterday I was falling in love. Then came the heartbreak, like it always does. Nobody escapes it, time's a losing game. Might as well embrace it till it flies away. Know that nobody can stay forever young. Dạ vâng, dạ thưa quý anh chị, để làm cho buổi thảo thảo ngày hôm nay thêm phần thú vị, thì ban tổ chức cũng chuẩn bị một mini game để tìm ra 2 vị khách xuất sắc nhất trong buổi thảo thảo chiều ngày hôm nay. Thì bên cạnh đó, ban tổ chức đã chuẩn bị 2 giải thưởng vô cùng hấp dẫn. Giải nhất là một e-voucher Allbook trị giá 1 triệu đồng, và với giải nhì là voucher trị giá 500.000 đồng. Xin mời anh chị cùng hướng về màn hình để tham gia trò chơi. Thì anh chị vui lòng quét mã QR trên màn hình hoặc truy cập đường link được gửi vào khung chat box. Thì sau đó anh chị sẽ điền thông tin cá nhân của mình, và anh chị lưu ý là mỗi câu hỏi chỉ có 10 đến 15 giây để chọn câu trả lời. Vì thế anh chị hãy nhanh tay đọc kỹ câu hỏi và chọn đáp án thật nhanh. Và anh chị nhớ rằng là càng chọn câu trả lời càng nhanh và đúng chính xác thì điểm càng cao. Thì anh chị yên tâm là câu hỏi rất là dễ ạ. Anh chị đã quét mã hoặc là anh chị có thể truy cập đường link gửi vào khung chat box ạ. Hiện tại trên màn hình là em đang ghi nhận là một người tham gia trò chơi là anh Tiêu Thanh Duy ạ. Chúng ta sẽ đợi mọi người vào nhanh rồi mình sẽ bắt đầu trò chơi anh chị ha. Anh chị có thể mình đổi cái icon trên cái tên của mình ạ. Hiện tại trên màn hình em đang ghi nhận là có 3 người đang sẵn sàng chơi trò chơi này rồi ạ. Anh chị ơi, mình nhanh tay điền thông tin và mình sẽ bấm nút sẵn sàng để mình tham gia trò chơi anh chị nha. Thì phần quà mình sẽ có giải thưởng, một giải nhất là voucher e-box trị giá 1 triệu đồng, và giải nhì là cũng là e-voucher e-box trị giá 500.000 đồng. Hiện tại trên màn hình em đang ghi nhận là 5 người chơi 6 người rồi ạ. Em Dung sẽ cho mình thêm 1 phút để mình điền cái thông tin của mình để mà bắt đầu trò chơi ạ.
anh chị mình có thể mình đổi icon để cho nó vui vui một chút xíu anh chị. Dạ mình còn khoảng 20 giây nữa. Anh chị nhanh tay mình điền thông tin để mình tham gia trò chơi này anh chị ha. Còn khoảng 10 giây nữa. Em Dung xin đếm ngược ạ. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Em xin bắt đầu ạ. Mình sẽ đến với câu hỏi đầu tiên. Để tạo lớp trong ToonBoom Harmony 24 thì làm thế nào? Anh chị nhanh tay với câu trả lời này. Với câu trả lời đầu tiên mình sẽ có 15 giây để câu trả lời ạ. Dạ vâng. Để xem là có câu trả lời này mình sẽ đến với câu trả lời. Ai sẽ là câu trả lời đầu tiên và đúng nhất ạ? Dạ em xin chúc mừng anh Thục ạ. Các anh chị hãy nhanh tay và trả lời câu trả lời chính xác với câu hỏi tiếp theo để mình dẫn đầu câu trả lời này ạ. Mình sẽ đến với câu trả lời thứ hai. Để pet có thể uốn theo đường cong thì phải làm gì? Mình sẽ có 10 giây cho câu trả lời này. Anh chị hãy nhanh tay mình chọn đáp án ạ. Và câu trả lời là câu B. Có 75% anh chị chọn là trả lời đúng cho câu hỏi này. Vẫn là anh Thục đang dẫn đầu cho câu hỏi này ạ. Có một vị trí là mới thay đổi là chị Thủy Lê ạ. Mình sẽ tiếp câu trả lời thứ ba. ToonBoom Harmony 24 có thể làm ở định dạng nào? Mình sẽ có 10 giây cho câu trả lời này. Tất cả trả lời là 3. Và ai sẽ là dẫn đầu? Vẫn là chị Thủy Lê ạ. Và mình sẽ đến câu hỏi thứ tư. Deformer trong ToonBoom dùng để làm gì? Câu hỏi này thì diễn giả cũng đã trả lời trong phần demo của mình. Và câu B để tạo chuyển động bẻ cong cho vật thể. Và câu trả lời chị Thủy Lê đang dẫn đầu. Chị Anna đã dẫn đầu câu hỏi này ạ. Anh chị hãy nhanh tay mình đến với câu hỏi cuối cùng để mình chiến thắng trong trò chơi này ạ. Dạ vâng, không biết là người chiến thắng là ai ạ? Là chị Thủy Lê, tiếp theo là anh Khoa. Và anh chị thân mến thì các anh chị chiến thắng chị Thủy Lê và anh Khoa liên hệ vào số điện thoại và khung chatbox để nhận quà thưởng, cũng như là ba anh chị có câu hỏi đầu tiên trong phần Q&A để nhận phần quà. Và các anh chị thân mến, vậy là chúng ta đã đi hết nội dung trong buổi hội thảo ngày hôm nay. Thì kính thưa quý anh chị, một lần nữa thay mặt VietCAD cùng hãng ToonBoom, chúng tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành đến sự hiện diện của quý vị. Rất mong là sẽ nhận được sự ủng hộ lâu dài, tạo sự kết nối bền vững với tất cả anh chị. Và thay mặt ban tổ chức xin gửi lời quý anh chị một lời sức khỏe, hạnh phúc và thành công, và hy vọng rằng chúng tôi còn được đón tiếp quý anh chị trong nhiều chương trình sắp tới. Harasa, thank you for your reason for today. So the information you were very informative, useful for today. Thank you, Rasa.
Dạ anh chị ơi, mình gửi thông tin vào số điện thoại 090 2914 8417 ở trên tin nhắn ở phía trên ạ. Ban tổ chức mình gửi lại cái thông tin nhận quà và phía tin và phía chatbot để mọi người có thể biết được cái thông tin để nhận quà. Dạ, top 3 câu hỏi. Đầu tiên là anh Tân, bạn Tuấn Nguyễn và bạn Đăng Khoa.